Xin chào quý vị. Chào mừng quay trở lại kênh Trí tuệ Phật học. Đây là series Tự do bên trong. Tập 8, sống thật với mình trong một thế giới phức tạp. Trong tập trước, chúng ta đã nhìn lại thiền dưới một góc nhìn rất khác. Không phải là kỹ thuật để kiểm soát tâm, mà là cách sống với sự nhận biết. Qua lời giảng của Sohya Rinpoche, ta thấy rằng thiền không tách rời đời sống, mà giúp con người hiện diện trọn vẹn hơn trong từng khoảnh khắc. Từ đó, hành trình đi đến câu hỏi cuối cùng. Khi sống với sự nhận biết, cuộc đời sẽ trở nên tự do, đơn giản và an vui như thế nào? Sau khi nói về bận tâm, về sự nhận biết trong sáng, và về thiền như một cách sống chứ không phải kỹ thuật, Sohya Rinpoche, Lạt Ma Tây Tạng, bậc thầy Phật Pháp, người đã dành cả đời để đưa trí tuệ cổ xưa vào đời sống hiện đại, kết lại bằng một điều rất giản dị. Ông không nói đến những trải nghiệm cao siêu, cũng không mô tả một trạng thái đặc biệt nào cần đạt tới. Ông chỉ nói về cách sống. Theo ông, khi con người bắt đầu nhận ra bằng tâm, hiểu đúng về thiền và thôi chống lại cuộc đời, thì một điều rất tự nhiên xảy ra. Họ bắt đầu sống là chính mình. Không phải là phiên bản hoàn hảo, mà là phiên bản chân thật. Sohya Rinpoche nói rằng, phần lớn đời người trôi qua trong việc cố trở thành một ai đó, trở thành người thành công, trở thành người được yêu mến, trở thành người mạnh mẽ, tích cực, không sai lầm. Trong quá trình ấy, con người dần rời xa chính mình. Họ sống bằng hình ảnh, bằng vai trò, bằng kỳ vọng của người khác, và sâu thẳm bên trong, họ mệt mỏi mà không biết vì sao. Theo Phật Pháp, khi con người không còn đồng hóa mình với cái tôi, họ không cần phải gồng lên để chứng minh giá trị. Họ có thể đơn giản làm mình, ngay cả khi chưa hoàn hảo. Sohya Rinpoche nói, tự do thật sự là khi bạn thôi cố gắng trở thành một ai khác. Một điểm rất đội mà ông nhấn mạnh là sống là chính mình không có nghĩa là buông xuôi hay bỏ mặc cuộc đời. Ngược lại, khi không còn bị chi phối bởi hy vọng và sợ hãi, con người làm mọi việc rõ ràng hơn, nhẹ nhàng hơn. Họ vẫn làm việc, vẫn yêu thương, vẫn đối diện khó khăn, nhưng không còn đặt toàn bộ bản thân vào kết quả. Theo ông, đây chính là sự đơn giản mà Phật Pháp nói đến. Đơn giản không phải là ít việc, mà là ít rồi trong tâm. Khi tâm không còn bị kéo về quá khứ hay tương lai, đời sống trở nên rất trực tiếp. Việc gì đến thì làm, cảm xúc gì xuất hiện thì biết. Sohya Rinpoche chia sẻ rằng, khi con người sống gần với bản tâm, các mối quan hệ cũng thay đổi. Họ ít kiểm soát hơn, ít đòi hỏi người khác phải làm mình hạnh phúc, bởi vì họ không còn đặt gánh nặng đó lên ai. Tình thương lúc này trở nên nhẹ, không phải vì ít yêu mà vì bớt bám. Có mặt khi cần, rời đi khi cần, không nắm chặt, không níu kéo. Theo Phật Pháp, đó là tình thương có trí tuệ. Một điều rất quan trọng mà Sohya Rinpoche nhắc lại ở phần cuối là tự do bên trong không có nghĩa là không còn khổ đau. Cuộc đời vẫn có mất mát, bệnh tật, chia ly. Cảm xúc buồn, đau, sợ hãi vẫn có thể xuất hiện. Nhưng khi có sự nhận biết, con người không còn bị cuốn trôi hoàn toàn. Họ biết mình đang đau, nhưng không còn tin rằng mình là nỗi đau ấy. Ông nói, khổ đau là một phần của đời sống, nhưng đau khổ kéo dài là một sự lựa chọn vô thức. Theo Phật Pháp, khi con người sống trong sự nhận biết, họ bắt đầu thấy rõ hơn điều gì thật sự quan trọng. Nhiều ham muốn tự nhiên lắng xuống. Nhiều nỗi lo không còn cần thiết. Không phải vì họ cố buông, mà vì không còn thấy cần phải giữ. Từ đó, một cảm giác an vui rất giản dị xuất hiện. Không ồn ào, không phô trương, nhưng bền. Sohya Rinpoche nói rằng an vui này không phụ thuộc vào việc đời sống thuần hay nghịch. Nó đến từ việc không còn đánh mất mình trong hoàn cảnh. Tập cuối của tự do bên trong không khép lại bằng một lời kết luận, mà bằng một lời nhạc rất nhẹ. Hạnh phúc không phải là thứ cần đi tìm. Tự do không phải là điều phải đạt tới. Tất cả đã có sẵn, ngay trong khả năng nhận biết và hiện diện của mọi người.
Và có lẽ, điều sâu sắc nhất mà Sokia Rinpoche muốn để lại không phải là một triết lý, mà là một cách sống. Sống đơn giản, sống tinh, sống là chính mình. Đó cũng chính là tự do bên trong. Xin cảm ơn quý vị đã đồng hành cùng kênh Trí Tuệ Phật Học. Xin chúc quý vị luôn mạnh khỏe, an nhiên giữa đời thường. Hãy nhấn like và subscribe kênh để không bỏ lỡ những nội dung hữu ích tiếp theo nhé.